Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi nghe Đại Hắc Miêu nói, tên tiểu tử nhân loại này đã luyện hóa được trấn ma đỉnh, làm cho Khô Lâu Đà chủ hiện rõ kinh hãi. Nhìn thấy bộ dáng lúc này của Khô Lâu Đà chủ, Đại Hắc Miêu đắc ý không thôi, nó liền bảo Tần Trần lấy trấn ma đỉnh ra cho tên này xem. Tần Trần nghe vậy thì liền vung tay lên, tức khắc một chiếc cổ đỉnh liền hiện ra. Ngay khi cổ đỉnh xuất hiện, một cổ khí tức kinh khủng trong nháy mắt lan tràn ra, làm cho đám oan hồn chi khí xung quanh hoảng sợ vội vàng lui ra xa. Còn về Khô Lâu Đà chủ, khi nhìn thấy trấn ma đỉnh ở trước người Tần Trần, thì trên mặt hiện rõ sợ hãi, lẩm bẩm nói, tiểu tử này có thể đem trấn ma đỉnh luyện hóa, chuyện này sao có khả năng. Thế nhưng còn không đợi cho Khô Lâu Đà chủ từ trong khiếp sợ thanh tỉnh lại, thì thanh âm lạnh như băng của Tần Trần đã vang lên nói, thế nào đây, ngươi chọn chết hay là nô dịch, ta không kiên trì được nữa đâu. Nghe được lời này, Khô Lâu Đà chủ trong nháy mắt tỉnh táo lại, hắn có cảm giác, nếu như bản thân nói ra chữ chết, tiểu tử trước mặt sẽ lôi đình một kích diệt sát bản thân ngay. Còn nếu đáp ứng, chỉ cần thương thế khỏi hẳn, sau này khôi phục lại tu vi, đến lúc đó. Nghĩ đến đây, ánh mắt Khô Lâu Đà chủ xẹt qua một tia giảo hoạt, rút cuộc đưa ra quyết định. Dùng hết khí lực toàn thân, hắn gian nan lên tiếng nói, ta đáp ứng bị ngươi nô dịch, thế nhưng cũng có một điều kiện, đó là phải bảo lưu linh trí của ta, nếu không ta tình nguyện chết. Tần Trần nghe vậy thì cười nhạt lên tiếng nói, được rồi, ta đồng ý, đương nhiên sẽ không để ngươi trở thành một cái xác không hồn, nếu không lưu lại ngươi còn có tác dụng gì nữa. Nếu như ngươi đã chịu thần phục rồi, vậy thì chớ phản kháng. Nói dứt lời, một đạo linh hồn khí tức ở trong mi tâm Tần Trần như lợi tiễn bắn ra, trong nháy mắt đã nhập vào trong đầu Khô Lâu Đà chủ rồi. Cảm nhận được thứ mà tiểu tử nhân loại này bố trí để khống chế mình, làm Khô Lâu Đà chủ tức khắc đại hỉ, bởi vì hắn cũng đã từng bố trí bậc này bí thuật để trưởng khống sinh tử của người khác, nên hắn hiểu rất rõ diệt hồn ấn này, chỉ cần bản thân hắn khôi phục lại thương thế, thì có thể dễ dàng đem diệt hồn ấn này tháo bỏ. Biết được điều này, làm trong lòng Khô Lâu Đà chủ mừng như điên, hắn trực tiếp giải phóng tâm thần, mặc cho Tần Trần lưu lại ấn ký diệt hồn ấn trong linh hồn hải của mình. Mãi cho đến khi Tần Trần bố trí xong, thì hắn mới vận chuyển lực lượng linh hồn đảo qua vị trí mà Tần Trần bố trí diệt hồn ấn, để nhìn ra một chút mánh khóe. Thế nhưng khi nhìn thấy diệt hồn ấn mà Tần Trần bố trí, tức khắc làm cho biểu tình của hắn trong nháy mắt ngưng kết, bởi vì diệt hồn ấn kia tản mát ra một cổ lực lượng hùng hậu, mỗi thời mỗi khắc đều có một sợi khí tức tản mát ra, rồi dung nhập vào mọi ngõ ngách bên trong linh hồn hải của hắn. Không những thế, hắn cũng không thể nhìn ra một chút mánh khóe nào cả, bởi vì bao quanh diệt hồn ấn là một đoàn hỏa diễm màu xanh, mà lấy linh hồn lực của hắn thì không cách nào có thể quét qua để xem xét bên trong được. Tuy không thể nhìn ra cách bố trí của diệt hồn ấn này, thế nhưng dựa vào lực lượng mà nó tản mát ra, thì Khô Lâu Đà chủ cũng biết được, trừ khi bản thân khôi phục hoàn toàn lại lực lượng thời viễn cổ, thì mới có thể không một tiếng động hóa giải diệt hồn ấn này được. Biết được điều này, làm thần sắc của hắn liền trở nên xấu xí. Thở dài một hơi, Khô Lâu Đà chủ phiền muộn đứng lên, cung kính nói ra, chủ nhân. Về phía Tần Trần, nhìn thấy bộ dạng lúc này của Khô Lâu Đà chủ, thì tuy cười lắc đầu nói, ngươi đã chiếm tiện nghi lại còn xị mặt ra làm gì? Được bản thiếu bố trí diệt hồn ấn cho, thì trong linh hồn hải của ngươi đã có khí tức của nhân loại, nên có thể thu nhận chân khí của mảnh thiên địa này, đối với khả năng khôi phục thương thế của ngươi, chỉ sợ cũng tăng lên gấp 10 gấp trăm lần. Tần Trần vừa dứt lời, cũng không đợi cho Khô Lâu Đà chủ lên tiếng, thì thanh âm của Đại Hắc Miêu đã vang lên nói, được rồi, hiện tại Khô Lâu quỷ ngươi đã có thể đem trấn giới châu giao ra đây rồi chứ? Nghe Đại Hắc Miêu hỏi vậy, Khô Lâu Đà chủ lắc đầu lên tiếng, trấn giới châu không có trên người ta. Mặc dù ta là người đầu tiên tiến vào tế đàn đó, nhưng tại thời điểm ta tiến vào, thì trên tế đàn đã không còn trấn giới châu rồi. Nếu như ta lấy được trấn giới châu, thì làm sao lại bị các ngươi trấn áp dễ dàng như vậy được? Với lại ta cảm thấy, trấn giới châu mất tích có một chút cổ quái, bởi vì là vật trấn áp thiên ma bí cảnh, nếu như trấn giới châu bị người khác lấy đi, thì chắc chắn trong thiên ma bí cảnh phải xuất hiện dị tượng chứ, nhưng đây lại không thấy xuất hiện dị tượng gì cả. Coi như trấn giới châu có bị lấy đi trước đó không bao lâu, thì chí ít trong tế đàn cũng phải lưu lại một chút khí tức chứ, thế nhưng trên thực tế thì lại không có một chút khí tức nào lưu lại cả, chứng tỏ trấn giới châu đã bị người khác lấy đi từ rất nhiều năm trước rồi. Nghe đến đây, Tần Trần bất giác quay sang Khô Lâu Đà chủ lên tiếng, chẳng lẽ là 18 năm trước sao? Lúc đầu trước khi tiến nhập, thì Thượng quan các chủ có nói, 18 năm trước thiên ma bí cảnh đã từng mở ra, lúc đấy bản thân hắn còn nửa tin nửa ngờ, thế nhưng dựa theo tình huống hiện tại này, thì rất có khả năng, 18 năm trước đã có cường giả tiến vào đây để lấy đi trấn giới châu. Đến đây cũng hết nội dung của tập này rồi, để theo dõi tiếp diễn biến của phim, thì mọi người hãy vào danh sách phát cuối video để xem tiếp nhé. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong tập sau.